Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu sáp model là VCS800. Nhìn diện mạo bên ngoài của nó khá là đơn giản, nhưng mà khi chúng ta mở cái ben ra thì là thiết kế cũng khá là đẹp. Đồng hồ quắc của máy sáng màu xanh lục đậm rất đẹp. Đây chính là máy SVS chất lượng cao, có sử dụng 9 đầu từ Amorphous. Ngoài ra máy sáp VCS800 này còn có sử dụng một công nghệ nữa, đó chính là sử dụng đầu từ 19 micromet, viết tắt là 19 micron. Ngoài những mép từ cơ bản ra thì trống từ của máy còn có trang bị thêm một cặp mép từ có độ rộng là 19 micromet, và tính năng này giúp cải thiện chất lượng ghi và phát âm thanh ở tốc độ chậm, tốc độ EP. Máy này còn có trang bị thêm TPC kỹ thuật số, có tính năng lao từ tự động. Máy này có giá xuất xưởng ở tầm trung bình 175.000 yên, và theo như một số nguồn thông tin mà tôi tham khảo được của một số người chuyên sưu tầm về đầu video, thì model VCS800 này là model đầu tiên của hãng Sharp được trang bị tính năng đầu từ 19 micromet. Các nút ở bên trong cơ be được thiết kế khá đẹp. Cái biến trở được thiết kế ở dạng thanh gạt. Đây chính là hai biến trở dùng để chỉnh âm thanh ở chế độ ghi. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Đây chính là biến trở để chỉnh âm lượng headphone. Và đây chính là núm shuttle jog. Máy này có hai màn hình hiển thị. Màn hình bên trái này đó chính là hiển thị về timer, counter và đèn TVU. Màn hình bên phải này đó chính là hiển thị các món hoạt động của máy. Ở đây có một công tắc dùng để chọn lại đầu từ. Ở mod chạy tốc độ chậm 3 giờ EP, chúng ta có thể chọn lại đầu từ là đầu từ thông thường hoặc đầu từ file. Đầu từ file này chính là loại 19 micromet. Đầu từ này sẽ giúp cải thiện chất lượng ghi và phát video, giúp cho video sẽ tốt hơn. Phía trước này sẽ có thêm jack S-Video in và AV in. Về phần AV này chúng ta thấy rằng cái jack audio này sẽ được mạ vàng. Máy VCS800 này có một nhược điểm, đó chính là rất dễ gãy cáp cửa ben. Cửa ben của máy này sử dụng cáp cứng chứ không phải là cáp mềm, cho nên là khi chúng ta lật cửa nhiều lần thì nó sẽ rất dễ bị gãy những cái chân bên trong và dẫn đến là không ăn tín hiệu. Những phím nhấn này sẽ bị liệt. Đây chính là bên trong của máy. Phần mạch điện được thiết kế dày đặc, rất nhiều tấm mạch. Bên trái đó chính là phần dàn cơ. Và máy này sử dụng dàn cơ phổ thông của hãng Sharp. Nhược điểm của máy là sử dụng nguồn xung rất kém. Khi mua máy này về thì tôi đã thay thế tất cả các tụ nguồn của nó. Những cái tụ này sử dụng là tụ kém chất lượng. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Phần dàn cơ này nhìn rất quen thuộc. Nó là loại dàn cơ phổ thông của hãng Sharp. Đây chính là lock loading. Ở đây chính là cam điều khiển của máy. Dàn cơ này sử dụng cam màu xám. Cam màu xám sử dụng cho các máy S và S. Còn những cái loại thông thường như K98 mà sử dụng cam màu đen. Ở đây có hai dây Cora. Dây này đó chính là dây loading và dây này đó chính là dây dành cho học băng. Đối với những dạng dàn cơ Sharp như vậy thì nó hay bị lỏng hai cái dây Cora này. Nó gây ra cái hiện tượng mà nuốt băng không được, hoặc là nuốt băng sau một thời gian nó sẽ ói băng ra. Thì chúng ta sẽ thay hai dây Cora này. Đây chính là phần trống từ của máy. Trên trống từ này có rất nhiều mép từ và tôi đếm thì nó có tổng cộng là 9 mép từ, bao gồm là một cặp ghi phát thông thường ở chế độ SB, một cặp ghi phát ở chế độ EP, một cặp hi-fi, một mép từ xóa hình với là một cặp mép từ 19 micromet. Đối với lại VFS, khi chạy băng ở tốc độ chậm EP 3 giờ thì những cái vệt quét trên băng này nó sẽ chồng chất, dẫn đến việc là chất lượng hình ảnh ở chế độ chậm này nó sẽ không được đẹp. Chính vì vậy hãng Sharp đã thêm một cặp mép từ vào, và cặp mép từ này có độ rộng là 19 micromet, rất mỏng và cặp mép từ này sẽ có tác dụng đọc những tín hiệu này một cách tốt nhất, giúp cho chất lượng hình ảnh ở chế độ chậm này đẹp như là tốc độ thường. Và có thể nói hãng Sharp tiên phong trong lĩnh vực này. Ở đây tôi có thêm một máy VCS800 nữa, và có thể là máy này nó được sản xuất ở một cái giai đoạn khác, cho nên ở phiên bản này sử dụng trống từ này được mạ rất đẹp. Và mạ này là dạng mạ rất chắc chứ nó không bị bong tróc như là loại K98. Thì có thể cái phiên bản này được sản xuất sau, cho nên là nhà sản xuất này đã mạ thêm cho nó tốt hơn, tăng cường độ cứng. Còn máy tôi giới thiệu ở đây có lẽ là máy đời đầu, cho nên là trống từ này vẫn chưa được mạ.
Ở đây có một rờ le dùng để lau từ mỗi lần loading. Bên phải này đó chính là phần mạch điện của máy. Tấm mạch trên cùng này đó chính là mạch xử lý điều khiển hệ thống và điều khiển sạc vô cho các động cơ. Và những IC điều khiển trên đây đều là dạng của hãng Sharp thiết kế và sản xuất. IC này thường có mã là X. Máy này sử dụng mạch hai lớp và khi hư hỏng thì rất khó dò tín hiệu và sửa chữa. Thêm một nhược điểm của dòng máy này nữa đó chính là sử dụng dây cáp bẹ màu trắng như vậy. Những dây này rất là dễ hỏng, rất dễ gãy chân. Do mạch điện nhiều cho nên là các khối chức năng này sẽ được thiết kế ở dạng cạc cắm. Có vẻ như rất gọn nhưng mà khi mà hư hỏng của chúng ta rất khó đo tín hiệu ha. Tại vì khi đo tín hiệu chúng ta còn phải rút những cái khối chức năng này lên. Đây chính là mạch xử lý video. Đây chính là mạch hi-fi. Đây chính là khối RF. Và đây chính là hộp TBC. Hộp này sẽ có tác dụng là xử lý tín hiệu video. Bên đây sẽ có phần AD, chuyển đổi sang tín hiệu kỹ thuật số, rồi sau đó nó sẽ xử lý và chuyển ngược về tín hiệu analog. Hộp này có tác dụng là làm cho hình ảnh trở nên ổn định hơn khi chúng ta phát những băng cũ. Thì cái tính năng TBC này ở những máy dân dụng thì nó hoạt động cũng không hiệu quả. Khi mà chúng ta gạt on lên thì có vẻ như nó cũng không có tác dụng nhiều, nhưng mà nó khiến cho hình ảnh bị mờ, cho nên là thường là ở những cái TBC của dòng thấp này rất ít được sử dụng. Đây chính là mạch xử lý tín hiệu âm thanh hi-fi. IC xử lý âm thanh hi-fi đó chính là AN3975. Và trên mạch hi-fi này sẽ có rất nhiều những linh kiện analog ha, rất nhiều biến trở, chỉnh định thông số nè, rồi rất nhiều tụ. Và tụ ở đây sử dụng tụ Nichicon loại màu đen nhỏ. Mạch ở đây cũng sử dụng mạch hai lớp ha, có cả điện trở than nữa. Và đây chính là mạch xử lý video, bao gồm là VHS và SVHS. Nhược điểm của cái cách thiết kế như vậy là rất khó khi mà chúng ta đo tín hiệu ha. Tại vì khi sửa chữa những thiết bị video thì cần phải đo tín hiệu nóng, tức là lúc hoạt động, lúc có điện. Còn khi mà thiết kế như vậy chúng ta không thể nào mà chọt que đo và chúng ta dò được. Chúng ta phải rút lên, mà khi rút lên thì là mất điện, không thể đo dạng tín hiệu nóng. Thiết kế như vậy nó tuy gọn nhưng mà nó cũng có cái điểm hạn chế. Thì thông thường đối với lại cái máy Sharp này nó hay hỏng cái mạch video với lại mạch hi-fi. Cái dạng máy Sharp mà đời SVFS mà như vậy nè, rất hay hỏng như tấm mạch này. Đây chính là phía dưới của máy. Đây chính là phía dưới của tấm mạch men. Nó sẽ cắm những khối chức năng phía trên. Và đây chính là phía dưới của dàn cơ. So với loại dàn cơ Sharp phổ thông thì dàn cơ này nó có một cải tiến, đó chính là sử dụng một cái motor cuốn băng riêng biệt. Ở những loại dàn cơ phổ thông thì sử dụng dây Cora, và dây Cora này rất hay bị giãn, bị lỏng, khiến cho khi một tua băng thì nó sẽ bị trượt ha. Nó sẽ chạy không được. Còn loại dàn cơ này sử dụng cái motor như vậy. Motor này chạy rất mạnh, nó cuốn băng rất khỏe ha. Và cái ưu điểm này nó cũng phát sinh thêm một cái nhược điểm liên quan, đó chính là nó hay bị vỡ cái bánh răng tua băng. Cái bánh răng này nó có cốt đồng và phủ nhựa bên ngoài. Nếu hoạt động một thời gian dài thì cái trục motor này nóng lên, khiến giãn nở và làm cho cái phần nhựa này sẽ bị gãy ra ha. Và thường là người ta sẽ thay cái dạng bánh răng mới, có thể là dạng đồng hoặc là bánh răng nhựa. Có một điểm tôi không thích ở dàn cơ này nữa, đó chính là sử dụng những loại cáp bẹ như vậy. Những loại cáp bẹ này rất bị dễ gãy những cái chân. Khi chúng ta cắm vào nó rất là dễ gãy ha, dẫn đến việc là không tiếp xúc hoặc là bị trượt chân, dẫn đến chặt mạch. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa một lỗ nhỏ ở máy này. Bây giờ tôi sẽ cho một cuốn băng vào. Máy nút băng bình thường. Ở mode play này thì hình ảnh và âm thanh hi-fi đều lên bình thường. Hình ảnh của máy Sharp cũng khá là đẹp. Ở đây có nút nhấn TBC. Chúng ta thử gạt on off xem hiệu ứng của nó như thế nào. Thì TBC này có hoạt động. Âm thanh hi-fi này cũng ra tiếng rất tốt.
大井日本私の好きな山梨県9月5日 BS2 と BS2 ビジョンで生放送. Ở mod shot này hình ảnh cũng khá đẹp ha. Đây chính là shot theo chiều ngược. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Hiện tượng chúng ta thấy là khi bấm eject này thì băng đẩy ra, xong khoảng thời gian thì là nó lại đẩy băng vào. Bây giờ tôi thử một lần nữa nè, bấm eject. Nó đẩy ra, sau một khoảng thời gian lại nuốt vào và nó lại lock in ha. Bây giờ tôi bấm eject một lần nữa nè. Lần này tôi sẽ hỗ trợ tôi đẩy băng bằng tay. Thì khi lấy băng bằng tay ra như vậy thì nó sẽ không bị. Thì đối với máy sáp, nó sẽ có những cái bệnh liên quan đến cái hộp băng như vậy. Thì nó sẽ có hai loại bệnh chính. Một loại là khi chúng ta cho băng vào, băng sập xuống, sau vài giây nó lại tự ói ra. Và một cái hiện tượng giống như vậy, đó là chính là khi chúng ta lấy băng ra, băng vừa đẩy ra sau vài giây nó lại tự động nuốt vào. Thì đây chính là hai loại bệnh khác nhau. Nó cũng có hai nguyên nhân khác nhau. Đối với cái loại bệnh thứ nhất, đó chính là khi cho băng vào sau vài giây nó tự ói ra. Nguyên nhân là do lỏng cái dây Cora ở đây, khiến cho khi kéo băng vào thì lực nặng, cho nên là dây bị tuột, không sập băng xuống hoàn toàn. Hoặc là do khô mỡ bò ở con sâu ở đây. Thì trong trường hợp đó chúng ta chỉ cần thay dây Cora này là xong. Còn đối với cái dạng lỗi thứ hai này, là khi đẩy băng ra thì nó tự nuốt vào. Thì chúng ta thấy ở trong trường hợp này là cái hộp băng nó có vẻ rất lỏng lẻo. Nó không có chắc ha, nó lỏng lẻo. Thì nguyên nhân đó chính là do gãy cái lò xo ở phần hộp băng này. Thì đối với lỗi này chúng ta cần phải tháo hộp băng ra và chúng ta sửa ha. Đầu tiên chúng ta sẽ rút điện. Sau đó thì rút cái phần dây cáp này. Cẩn thận, phần dây cáp này rất dễ bị bong chân. Thì chúng ta còn phải lấy kìm chúng ta nhổ ra. Một số trường hợp nếu như mọi cáp này bị lỏng cũng gây ra cái lỗi như trên ha. Nên chúng ta phải cẩn thận. Không để những cái chân này nó bị bong ra. Đây chính là phần hộp băng của máy. Phần hộp băng này sẽ điều khiển bằng một cái pulley. Pulley này sẽ kéo cái cam này sẽ đẩy băng xuống ha. Bên đây cũng có một cái càng đẩy xuống. Thì cái lỗi này nguyên nhân đó là do bị lỏng cái hộp băng rất là lỏng lẻo, là do gãy một cái lò xo ở đây. Thì chúng ta cần phải tháo ra và chúng ta dán lò xo lại. Cái đầu tiên chúng ta sẽ tháo cái mạch in ở đây nè. Chúng ta sẽ rất cẩn thận ha. Tại vì cái mạch in này nó cũng hay bị gãy chân lắm. Ở trong mạch in này nó sẽ có cái công tắc này dùng để phát hiện băng ra vào nè, rồi nó sẽ có transistor. Thì khi chúng ta tháo mạch in này mới lấy được cái thanh này ra. Đây là xo đã bị gãy rồi.
Thì thường lò xo nó sẽ được móc vào cái bánh răng phía dưới. Bánh răng phía dưới nó sẽ có một cái móc ở đây. Và cái lò xo này sẽ có tác dụng là căng, khiến cho hai cái bánh răng này ôm sát vào nhau. Nhưng mà trong trường hợp này thì cái móc lò xo đã bị gãy, cho nên chúng ta thấy là bánh răng này rất lỏng lẻo, dẫn đến việc là hộp băng đẩy ra không hết hoàn toàn ha. Nó chỉ nằm một nửa thôi. Và sau khoảng thời gian máy phát hiện ra là băng chưa ra khỏi, cho nên là sẽ đẩy vào tiếp. Cái móc lò xo này đã bị gãy rồi. Nếu may mắn chúng ta sẽ tìm ra một cái móc gãy như vậy, rơi ở trong dàn cơ gần cái cam. Thì đây chính là cái trường hợp may mắn chúng ta tìm được cái mảnh vỡ này và chúng ta dán vào. Trong trường hợp may mắn thì chúng ta sẽ dùng cái mảnh vỡ này chúng ta dán vào cái bánh răng ha. Chúng ta dán keo vào và sử dụng tiếp. Đó chính là trường hợp may mắn nhất. Nhưng mà đa phần á, thì là cái móc này nó sẽ bị thất lạc. Tức là khi chúng ta vận chuyển máy, chúng ta lắc lên lắc xuống thì nó sẽ rơi ra ngoài và sẽ thất lạc luôn. Thì trong trường hợp đó chúng ta không thể nào mà dán keo được. Thì đa phần gặp trường hợp này. Thì cho nên hôm nay là tôi sẽ hướng dẫn với các bạn cách khắc phục cái lỗi này. Chính là không dùng cái mảnh vỡ đó mà chúng ta sẽ chế một cái móc giả ha. Chúng ta sẽ chế một cái móc giả ở đây để móc lò xo. Đây là cái lò xo của nó nè. Thì để làm được phương pháp này thì tôi sẽ khoan hai cái lỗ ha. Đục hai cái lỗ và chúng ta dùng dây đồng. Chúng ta móc vào. Sau khi đục hai lỗ nó sẽ như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ dùng dây đồng chúng ta móc cái lò xo vào. Đây chính là lò xo. Tôi sẽ sử dụng dây đồng. Dây đồng chúng ta có thể dùng loại 0.5 hoặc là 0.8 đâu được. Sẽ cho nó hai vòng. Chúng ta cần cố định cái móc dây đồng ở đây. Thứ nhất là để cho không bị rơi ra trong quá trình hoạt động. Thứ hai là để cho nó nằm sát xuống, không bị cạ vào cái thành hộp băng. Thì đây tôi sẽ sử dụng keo 502 để dán. Thì trước khi dán tôi sẽ cho cellulo vào. Chúng ta có thể sử dụng là giấy hoặc là bông gòn đều được, để tăng khả năng kết dính của keo. Đây chính là cái móc lò xo sau khi chúng ta đã chế nó như vậy. Tiếp đến đó chính là cho cái lò xo xoắn này vào. Đây, cái bánh răng của chúng ta sau khi dán này nó sẽ như vậy, nó rất chắc ha. Bây giờ chúng ta sẽ gắn cái bánh răng này vào hộp băng. Thì khi gắn chúng ta phải lưu ý một số điểm. Nếu mà gắn sai thì là sẽ không hoạt động được. Ở đây nó có một cái hệ thống cái chốt để điều khiển cái bu ly. Chúng ta sẽ cho cái chốt này nhả ra như vậy. Rồi tiếp đến đó chính là cái vị trí canh chỉnh. Ở đây nó sẽ có 3 cái dấu canh chỉnh. Dấu thứ nhất nè, dấu thứ hai và dấu thứ ba. Thì đầu tiên chúng ta sẽ cho cái hộp băng này chạy ra hết hành trình nè.
chạy hết hành trình, thì lúc đó thì là cái chốt này nó sẽ nằm ở phía bên trái. Còn trên cái bánh răng này nó sẽ cũng có 2 điểm canh chỉnh, 2 điểm canh chỉnh này nè. Chúng ta sẽ gắn làm sao cho cái vị trí canh chỉnh trên bánh răng này, vị trí ở trên này, nó phải trùng với lại cái điểm canh chỉnh trên bánh răng nhỏ. Vị trí ở giữa ha, như vậy là đúng nè. Thì làm như vậy rất là khó gắn, cho nên chúng ta sẽ đẩy học bằng một chút. Đẩy vào một chút như vậy. Chúng ta sẽ gắn sao cho vị trí thứ hai trùng nhau nè. Đây, như vậy. Rồi vừa lúc đó là cái càng của cái bánh răng này nó phải trùng với lại cái lẫy của phần học băng. Sau đó chúng ta đẩy vào. Thì trước khi đẩy chúng ta sẽ banh cái chốt này lên. Sau đó xoay cái bánh răng to này sang bên trái một chút. Đây, đây chính là vị trí canh chỉnh đúng. Vị trí phía trên của bánh răng to nó phải thẳng hàng với vị trí giữa của bánh răng nhỏ. Và lúc này cái chốt này nó phải nằm ở vị trí chính giữa hai cái lớp bánh răng. Như vậy mới đúng ha. Còn nếu mà chúng ta gắn sai thì nó sẽ không chạy được. Bây giờ tôi sẽ cho một ít mỡ bò lên cái phần cam này để cho nó hoạt động thêm trơn tru. Trong một số trường hợp mà cái mỡ bò nó bị khô thì là cũng có thể là gây ra cái hiện tượng như trên. Thì cái lỗi này ở mí sáp thì rất là thông dụng ha. Thường những cái dàn cơ của sáp sau một thời gian sử dụng thì nó bị gãy chốt bánh răng và nó gây ra cái hiện tượng này. Và nếu chúng ta mua máy sáp về là khả năng bị rất là cao. Cho nên là hy vọng clip này có thể là hướng dẫn các bạn khắc phục những cái lỗi mà chúng ta sẽ tự giải quyết được ở nhà. Bây giờ tôi sẽ gắn đến cái trục pulley. Gắn trục pulley vào sao cho cái rãnh của then hoa này nó phải trùng với cái chốt đóng mở. Đây, trùng như vậy là đúng nè. Sau đó chúng ta sẽ sửa cái con sâu này lại. Rồi gắn cái cover. Bây giờ chúng ta thử test máy nè. Bật nguồn lên. Cho băng vào nè. Rồi giờ bấm eject nè. Đây, băng đã ra được rồi. Ra hoàn toàn ha, và không có hiện tượng là tự nuốt vào nữa. Dàn cơ chạy rất trơn tru ha. Để chúng ta thử lại nhiều lần nè. Reset nè.
Lần này cũng không bị ha. Cái phương pháp sửa này rất là đơn giản, chúng ta có thể thực hiện tại nhà. Sửa thì kinh nghiệm của tôi thì nếu mà chúng ta làm cái móc giả như vậy thì nó dùng rất là chắc ha. Còn nếu như cái trường hợp dán keo thì nó có khả năng là chúng ta dán keo không kỹ thì nó sẽ bong ra sau khoảng thời gian nữa. Cho nên là cái việc mà chế cái móc giả ra thì có vẻ như là tốt nhất. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Ở đây tôi sẽ phát bằng EP tốc độ chậm. Mặc dù chạy tốc độ chậm nhưng mà hình ảnh lên rất đẹp. Do máy này có sử dụng công nghệ mép từ 19 mm cho nên là đọc tín hiệu trên băng rất tốt. Mặc dù băng chạy tốc độ chậm nhưng mà hình ảnh lên rất đẹp. Tiếng hi-fi của máy cũng khá là hay nha, không bị nổ. Bây giờ là tua nhanh có hình. Đây chính là tua ngược có hình. Hình ảnh cũng rất tốt. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu sáp model là VCS800. Đây là một đầu video SPSS rất chất lượng. Trong clip này chúng ta đã cùng nhau sửa một lỗi rất điển hình ở những dòng máy sáp. Khi đẩy băng ra sau một khoảng thời gian nó lại tự nước vào. Chúng ta đã khắc phục lỗi này bằng cách là sửa cái bánh răng của hộp băng, chế một cái móc giả. Công việc này cũng không quá khó khăn, hy vọng là các bạn có thể tự thực hiện được ở nhà. Chúng ta sẽ gặp nhau ở những clip sau với những đầu video khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.